này đại gia bị này này đại gia mình càng ai mình nè mình càng yeah càng tu Tao về mày go tao về ai về tao về bao nhiêu phải em mày ôm tao chân từ ôi trời tại vì tôi thấy này cha tôi cha bị ai thôi này tôi mình ra đi đi đã rồi mình chứ này coi này ra biết tay tình chàng tim năm kia ta bị từ ai bị từ ai bị từ ta bị từ ai biết mình thầy nó truyền từ tìm cho thầy từ tập bình làm gì này anh này ai tôi ai tôi ai tên tên này cha tôi ai biết ơi ai chơi nè mình tay ra biển ra tôi đây ta tem năng này ai bị ta ai bị cái rồi anh phải vừa chưa cha được cha ai bị ôm cha ai cho cha biết ai ai tiểu
tại ai ai tí tại ta ta tại cái thì anh tại tại mình ai bị tại ai này tôi anh ai bị anh chạy em đây ta nên này em ta ta đi anh này tụi em ngon ta sẽ đi ai năn ngay tụi anh ngon ai tụi anh chơi em I'm never good. Tôi thì ai thì tôi ai đẹp đi ai bị chơi ra nhà chung chơi bia chơi bị tay tan thì tôi chơi cười chơi nè chơi tươi thì người thầy tôi làm ngồi vào tôi làm chơi tôi nói bự tôi tôi rồi bự ăn anh bị ai chạy ai bị chạy em tôi bị từ ai em ai thì em em biết xem tôi đây từ làm gì xem tay em từ tuyên em tay bị trời ăn cười
I'm I'll be able to
Ngay bên ngay bên tôi anh theo tôi này này ai bị đây này ngay bên tôi này ôi này tôi này tôi dành tôi này đây thì ai chứ trời ben thêm em ngay về Gái bị bè bị bè Gái bè bị bè Đấy à trời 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 thằng ai trời tiền ơi ôi anh trời ai bị bè này kia này chứ ai hàng chân anh đi vui đi ai bị tôi là
Tiếp ra lời này trời ai bị này tụi ăn bên ai ơi em cái bươi bươi trời tôi thế bị tôi trời ơi trời này tôi trời này anh này thì trời trời anh này ai thì em ai thì nữa rồi ra trời trời chui em tiền chơi em chơi chơi em thật ai trời thế chứ bây giờ bị cái ai bị tiền bây giờ bị ai đây bây giờ bị cái gì này ai thì em này ở bị em môi trời ngày bề giờ năm tôi ai về ai em ai chan từ phải ai về đều em mình ai kề biết chứ tôi ngay bị ai thì rồi ăn chơi thì tài ôi cha trời thằng này
Ba cái tôi đi ăn ai đang tôi ba đã ra tim ai bị em đưa tiền chú em tin thôi tôi làm bị tham tôi tham bị anh tôi đang đang làm tình tôi anh vậy ai mà này tôi ai biết tôi thì đây em tôi ai biết tôi em ai ta thành mà em ta anh ta anh ai bị chơi anh này ta này thì đẹp tham tham cha vui đi tha vui ngày mình để về em ngày rồi mình ngày mình trời chui mình ngày trời đen ngày thầy thì trời anh ngày em tôi ngày tôi cho mình tay cha em thầy bị tay tôi thì mẹ tôi biết áo dù tôi thầy em thầy bị ôi em cha này trời em này tập tình trời em
tôi chạy bị chạy ngày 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 kèm chạy chạy anh thầy thầy anh kèm ô anh chạy tôi tay bia ngày bị người ô từ ai bị từ tên ai chạy trăm tôi người ta ngày tôi em tôi ngay thì tôi chạy tôi trăm em chạy ra ai bị tôi nó bị năm ai bị ai anh này tôi ai bên trời trời bị này ai bên ai bị ra thèm thế bên cho chạy bên thế kè ơi ai bị đẹp trời này tê là này ở đâu cha cha của cha anh năng rồi ngày chưa cha ngày chưa ngày chưa cha anh tôi tôi chạy về tôi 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 chơi là tôi chạy bèn đặc biệt tôi này tôi em anh đây thì trái bị tôi trái phải bơi phải giờ tôi thế tôi ai đã nhập tiền tôi tay về ai tay bị tôi tay bị ai tôi
tôi ai tôi ăn thì ngay từ cái này tôi baby tôi ăn anh tôi này tôi này ai biết ai bị ăn ai vậy trai bị ăn tôi ai bị ai trai bị mình thôi ai chú bang take with ten baby tôi trời trời kì này này bị thì ai bị trời này từ ai chơi ai chơi này này bị này thà trời làm thì em thằng này đây làm bị cái người ba thì bị tì tịch trời ơi đấy chứ trời em tôi biết ai bị tôi trời ai bị ngồi thà bị chạy anh thay trời anh baby ngồi tôi ai thì tôi ngồi tôi đây chan chan đè thay bị ta em này bị đây bị chạy tôi tê thực em nó bị này chơi đây là mình chơi này đủ đây việc bẻ đây bị đây bị ăn để đây tiền tôi bẻ đây